Tại local cắm với CE 700 tại local sẽ cắm vào console. KVM sẽ cắm vào cây PC. Local rất là dễ mà. Tại remote cáp của CE 700A sẽ cắm với một cổng của CE 1308. Cổng console của nó sẽ hiện lên màn hình bàn phím chuột, và PC sẽ cắm vào CE 1308. Thế thôi.